Thật là xấu hổ nếu đang nói chuyện với đồng nghiệp, đối tác, khách hàng mà nhận ra là hơi thở có mùi. Mùi hôi miệng có thể đến từ thức ăn, cà phê hoặc vi khuẩn tích tụ trong khoang miệng, không chỉ khiến bạn mất điểm trong giao tiếp mà còn ảnh hưởng đến sự tự tin hàng ngày. Nhưng làm sao mà đánh răng nhiều lần một ngày quá, đúng không? Mang đến cho mọi người một giải pháp từ thiên nhiên đây, nước súc miệng ưng bất bạc của nhà Denature. Với chiết xuất ưng bất bạc, bạc hà, cúc áo, cam thảo, đinh hương giúp kháng viêm, kháng khuẩn, loại bỏ vi khuẩn gây mùi, làm sạch khoang miệng và giữ hơi thở thơm mát suốt nhiều giờ mà không cay rát. Đừng để hơi thở làm bạn mất tự tin, trải nghiệm ngay cảm giác tươi mới tự tin trọn vẹn cùng nước súc miệng mới của nhà Denature nhé.